Come on! Hey, you! Hey, what happened? Huh? Oh, man! Damn it! Over there! Let's go! Hey! Hurry up! Hey! Ready! Ouch! Let go! What are you doing? Hey, you! Yeah! I'm hurt. Oh no! Damn it! My leg! My leg! No! Oh! Spiderman! Hey! Eat this, you bastard! Spiderman! Hey, you! Hey! Get up! Okay. Let's get moving! Go, go! Nó câu đẹp. Đấy, cô đấy anh em. Anh em xuống đây. Đi câu ca về cho má đâu cày chuột. Từ kia, đi thế à? Huh? Uh-oh! Cô
Cô ơi. Xem tao ném này. Ném đi đại ca, ném mạnh lên. Sao vậy ạ? Come on. Cái gì này? Ngu này, sao lại mặc vào mày? Em biết gì đâu. Gỡ ra. Ném luôn. Ui, cái ăn kìa đại ca. Ê, giơ đi, cố lên. Ôi, cá đẹp quá. Nhanh lên. Ui, cá đẹp chưa đại ca? Phải màu luôn. Xanh đỏ xanh vàng có cá luôn. Không biết thả đâu bây giờ nhỉ? À đại ca, em có cái túi. Đi mua được đấy. Để em tí. Wow, cá đẹp thế. 1, 2, 5, 6. Ôi, 7, 8 màu luôn kìa. Ôi. Anh, nước này. Được. Đủ điểm thôi. Thế. Trời, con đứa nó béo, nó lại còn xấu nữa. Không câu được cá. Shit, cá bé tí. Đố tiếp đại ca. Cá cầu nhìn ghét. Có cái gì ở chân mình vậy trời? Wow, súng. Wow, nếp găng cơ à? Nhìn thấy lâu à? Wow, đẹp thế. Aha. Em kìa đại ca. Màu vàng đúng vào phong thủy của tao. Anh em đi đầu cá đi. Okay. Đẹp thế. Ê, đi đâu mà vội thế? Nào. Đi đâu mà nhanh thế? Súng đẹp thế. Ui, Cái gì sao? Bỏ ra, xứ cái súng tao bây giờ. Bỏ ra. Cho em xem một tí thôi. Không. Đẹp không? 1, 2, 5, 6, 7, 8 màu. Đẹp đi đẹp đấy. Thích thì có thích đấy. Đổi đi chị ơi. Con gái ai chơi súng? Đi. Đổi đi mà. Đổi đi chị. Tao không đổi đâu. Tao thích súng hơn. Thằng Long, còn lại 2 đổi 1 chắc chắn là nó sẽ đổi. Chị ơi. Sao nữa? Em lại có quả thăng long nữa này. 1 cộng 1 bằng 2, 2 hơn 1. Đổi cho em đi. Đi. No. Đổi chỗ em đi mà. Đổi đi. Có đổi không? Nhìn thấy cái gì đây không? Súng đây. Hả? Đổi không? Bắn nó đi đại ca. Súng hay đạn à? Chết rồi. Tao quên bằng đạn ở nhà. À ơi là đại ca. Tao có súng nè. Đứng lại. Đây, vào đây. Mày là đệ tao mà mày còn chạy nhanh hơn cả tao. Mày tin tao bắn cho mày bể sọ. Làm gì có băng đạn anh cứ dọa em. Tao không băng đạn mà mày không nhắc tao. Tí thì nó bắn cho vỡ đầu. Quên. Đi,
Tại anh là lỗi tại mày ấy. Tại anh có mỗi cái băng đạn anh không mang được. Tại mày ấy. Tí nữa chết cả đôi rồi. Tại anh quên băng đạn. Cái thằng Nhat. Thơm thế. Hai thằng ngu. Cả 1, 2, 5, 6, 7, 8 màu luôn. Xinh chị. Chịu. Ồ, ngon á. Đại ca. Mày đi rồi mà còn về làm cái gì? Đại ca. Súng liệp, mày lấy đâu đây? Đại ca mất trí à? Nhà mình có một khẩu đây. Đúng rồi. Đi, tìm lại nó. Đây này, đi. Đại ca đại em. Yes. Không có anh thôi. Thôi Thích lấy đồ tao không? Không em không. Cho mày chưa? Cho chưa nhá. Sao chưa chưa? chết rồi. Thằng này không làm ăn được cái gì cả. Get out right here, man. Anh bắn nó đi. Đại mày bắn đi. Bắn đi. Nope. Nope. Lên. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. Bắn mày rồi. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón Không, a la không, cứ làm sao được. República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. Lại hết đạn nữa à? La casa del merengue. La la la.
ngu này, súng không có đạn thì làm sao bắn được? Súng sao còn đạn đây này. Watch and learn, boys. Don't worry, I won't tell anyone. Yeah! Thầy thua rồi. Thầy thua rồi. Thầy dám chơi tiếp không? Chơi tiếp. Hả? Em thắng rồi. Nani? Cho xin nha thầy. Thầy. Cho thầy đâu. They are gonna have to pay for this. Thầy à. Thầy. Dám đùa tao à? Thầy, ngạt thở quá. Thầy. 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 Thầy, em chỉ đùa thôi. Đứng im. Thầy. Đây. Thầy, em chỉ đùa mà. Thầy, em chỉ đùa mà. They are gonna have to pay for this. Please, no. Hey you, stop. Stop. Help me. Ooh. Nani? Go, go, go. Hả? Thầy. Good. That's good. Wow, that's so beautiful. Hey you. Hey, what's the menu? Này là tượng. Thầy ơi, sao có tựa giữa đường này? I don't know. Tư. I wouldn't believe it if I couldn't see with my own eyes. Dr. Gordon Freeman himself. Nani? I got ants in my pants. You can smell it. Oh no! I hold him up. No! Huh? Come on! Wow. Wow, ngon quá thầy ạ. Wow. Get out of here, man. Quá thầy ạ. Very good. Cho có xem nào. Có.
Thầy làm trò gì vậy? Thầy mất vệ sinh. Đây mặt em. I forgot. Sorry. Đây là ảo thuật vui tí nè. Mình như thế này mà để bị con nó lừa. Chuẩn bị tinh thần nè. Tinh dầu chuối thơm thế. Chết. Let's go. It's not supposed to end like this. So much for our last hope. So much for Dr. Freeman. Thầy, em vẫn đòi. Thầy có gì ăn không? Nope. I owed him up. I owed him up. Mày biết đây là đâu không? Hôn thì đưa dưa đây. Ui, anh ơi, anh bình tĩnh. Dưa này em mang cho các anh đấy. Này, anh ơi. Cả đây. Biến nè. Nhìn thấy ăn nè. Wow. Hả? Disgusting. Sao vậy? Ăn dừa đầy bụng quá. Ăn đi. Ui, thầy no để con. Ăn đi. Thầy nhiều ăn này. Hey, that's pretty good. Dưa ngon không? Ngon. Có thấy gì không? Cái gì? Giỏi rồi. Bụng dạ mình kém. Sao thế này sao? Trời ơi, chưa nhá. Thầy, chia nó. Thầy. Tao ăn dưa đều à? Nani? Dám lên tao à? Nani? À, chúng mày tìm đến đây rồi à? Tìm kia thầy! Tìm kia! Hả? Muốn tìm tận đến đây cả. Thầy! Mục tiêu rõ ràng!
Ooh. Mày đâu? Ra đây! Tao được dư lượng đây! Ra đây! To mồm à? Mày sợ tao à? Thầy ơi! Thầy! Thầy ơi! Thầy ơi! Ra đây em bảo! Sao rồi? Tìm nó chưa? Thầy ơi! Em bị bắt rồi! Thầy! Thầy! Chạy à? Thầy cứu con! Thầy cứu con! Okay. Ra đây! Ra! Giữ nguyên cái tư thế đấy cho tao! Cái tư thế đấy! Chuẩn bị lên nào! Cầm ngựa lên! Hướng này! Ăn trộm rồi! Ăn rồi! Chào cán bộ. Tù nhân số 1999 tên Jumbo. Đây là quyết định mãn hạn tù cho tù nhân số 1999. Do anh cải tạo tốt nên chúng tôi ra quyết định cho anh mãn hạn tù trước 6 tháng. Lệnh này có hiệu lực ngay từ bây giờ. Thay quần áo đây. Cảm ơn cán bộ trong thời gian qua đã quan tâm chăm sóc em. Thay áo đi ra ngủ. Cảm ơn cán bộ. Ra tù làm ăn chân chính nhá. Đi đi. Chào cán bộ, em đi. Thoải mái đấy. Đại ca, có chuyện rất quan trọng. Nói đi. Thằng Rambo mới được mãn hạn tù. Jumbo cũng đã 10 năm rồi tao mới được nghe tên của nó. Rambo là mèo. Sau mày gặp tao ở đâu thì né ra. Thằng đấy là sát thủ. Không phải sát thủ, nó là sát thủ của sát thủ. Hai thằng chúng mày lại đây. Tao có việc ở ngoài. Đi mời thằng Rambo về đây. Rồi đại ca mời khác gì. Năm xưa đánh em gần chết rồi. Tự tin lên. Nhớ bảo là em của anh. Ăn nói cẩn thận nào. Không nó. Em cũng sợ nó lắm. Vì đại ca em cũng cố gắng. Mày đi theo nó. Đại ca, bọn em có mang súng đi theo à? Cầm theo. Nếu nó cứng quá thì dùng vũ lực. Ok đại ca. Đến gặp nó, đừng xa xa lắm. Nó sát thủ.
bộ chó. Nam Mô, đại ca tao muốn gặp mày. Mạnh mẽ lên, gì mà sợ vậy? Mày chẳng biết cái gì. Mạnh mẽ lên. Đại ca chúng mày là thằng nào? Tại sao tao phải gặp? Đại ca tao là Black. Ra đi, ra đi. Sao vậy? Mày không sợ tao đến thế đâu. Tao nhìn mày rất quen. Tao gặp mày ở đâu chưa? Dạ rồi ạ. 10 năm trước anh đánh em ạ. May có bờn anh cứu ạ. Tao nhớ rồi. 10 năm mày vẫn chiều cao như thế. Về bảo với đại ca chúng mày, tao không đàn em thằng nào hết. Tao giải nghệ rồi. Rõ chưa? Rồi. Súng. Thằng người. Thật là rẻ, không thể bắn vỡ sọ. Thì ra chúng mày chọn cái chết. Lấy vũ khí bí mật ra. Chúng mày còn trò gì? Lôi hết ra đây. Nhìn đi. Nhìn cho kỹ đi. Chúng mày định làm gì vợ tao? Ngoan ngoãn thì vợ mày sống. Vợ mày đang trong tay của tao. Một là nghe theo của tao, hai là nó chết. Chúng mày được lắm. Đi. Đi đây. Well. Chào mừng sự trở lại. Chúng mày muốn tao làm gì? Đừng có bướng. Bình tĩnh đi. Nghĩ về con vợ mày đi. Nói đi. Tao phải làm gì? Tao muốn mày khử mktd cho tao. Tao muốn gặp vợ tao trước. Nào. Vợ mày đang rất an toàn. Yên tâm, xong việc tao sẽ thả vợ mày. Được. Cầm lại. Ok. Anh Hoan. What the hell is going on? What the fuck? Chiêu này của mày cũ xích rồi. Tao cần cái đầu của nó. Nó nghe mày đâu? Cái bài này của mày dùng chúng 10 năm trước rồi. Đại ca, để em chờ cơ hội là 10 năm nay rồi. Cán bộ. Lại là anh. Tôi không ngờ cậu lại trở về con đường cũ. Cán bộ, em bị ép. Em cần sự giúp đỡ. Chúng nó đã bắt vợ tôi. Được. Go, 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 go!
cô. Cô đi bắt vào nó đi. Sao rồi? Ok. You must die! Hey, you! Come on!